Tại hầu hết các con phố nẻo đường của thành phố Huế, nước ngập linh láng, gió giật mạnh, hàng loạt cây xanh từ cây bé cho tới những cây đại thụ đều không thể kháng cự. Đập đá qua sông Hương hôm nay cũng không còn vết tích. Từng dòng nước cuồn cuộn như muốn cuốn văng tất cả. Gió giật mạnh cấp 9, cấp 10. Người dân Huế hôm nay phải lướt thức trong mưa, quằn mình chống chọi với gió, với bão. Nước ngập sâu. Tại nhiều vùng, người dân đã phải tiến hành sơ tán. Cuộc sống của người dân nơi đây vốn đã khó khăn, nay lại càng thêm khốn khổ. Người đàn ông này vì cũng muốn cứu lấy đàn gà bị nước cuốn trôi. Rất may là người thân đã kịp phát hiện, quăng dây cứu anh khỏi dòng nước dữ. Phá Tam Giang vốn là khu vực chăn nuôi thủy sản trọng điểm của tỉnh Thừa Thiên Huế, ngày hôm nay cũng không còn dấu vết. Toàn bộ thủy sản nuôi trồng cũng đã theo dòng nước lũ trôi ra biển. Tại cửa biển Thuận An, nơi gió bão giật mạnh nhất, các nóc nhà cũng đã bị xé nát. Gió quằn quại như muốn cuốn bay tất cả. Rất nhiều ngôi nhà tại khu vực này đã gần như chìm nghỉm trong nước. Là một trong những tỉnh nằm trong tâm bão, ngày hôm nay Thừa Thiên Huế gần như ngưng trệ. Trường học đóng cửa, không một cửa hàng dịch vụ hoạt động. Còn con sông nước dâng tràn lên bãi bờ, anh về quê em khắp nơi như là biển khơi, chậm chân mái tranh ngôi lên giữa ngọn triều dân, những đàn gà trôi qua lũ cao dần thêm nữa rồi, không còn nhận ra tiếng ai đi tìm người trôi. Mẹ ngồi dưới mưa tay ôm ấp trẻ lạnh tâm, xóm làng tìm trong bao la những nỗi đau dạng gió sương để có những hạt lúa thơm cho đời nó ấm. Giờ thêm vết
hằng sâu trên bờ môi que mát thương cho những người thân đói lành vừa mưa lòng nhân từ khắp mọi miền về miền Tây trong mùa nước lũ để nhìn lại chính mình trong cuộc sống bon chen. Nào ai đang sống loạn cuồng đêm đêm say vùi men rượu mà quên một góc quê nghèo làm nên cho đời hát gạo bao người trong gió sương không nhà không kén con đừng quay lưng cũng đừng nên quan phí đừng bóc xẻ chia là đạo lý muôn đời. Đàn em cứ nhìn trời ngơ ngác thèm một lối mòn để dân sáo tung tăng thèm một đêm trăng yên bình trên sóng nhỏ tích cổ chuyện xưa sắp đồng giữa môi cầu vẫn biết rằng rồi mùa lũ cũng qua nhưng mất mát khổ nghèo đeo đằng mai cùng chung nói